Rồi tiếp. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lắp cái góc của nó vào giữa này. Đây còn như thế này. Đây là lực ngược lại. Bắt tiếp vào trong. Rồi. Ta mở ra nha. Một bên này. Lắp cái này dưới đây. Dưới cái điểm này nha. Bố cạnh này cũng như vậy. Rồi sau khi gấp như thế này xong rồi, ta gấp từ cái cạnh này đến cạnh này. Này bạn nhé, và cái này cũng vậy. Tiếp tục cái này, hết cái này luôn. Mít cho nó thật chặt.
Rồi mình sửa góc nha. Này mình gấp nó lên trên ít thôi nha các bạn. Khi hoàn thành chúng ta sẽ được một tác phẩm như thế này. Rồi khi phóng á, mình sẽ phóng đó, phóng hết lên trên chứ không phải là phóng ngang.